Welcome to all of you attend to a press conference today, and we would like to introduce the head coach, Mr. Shin of Indonesia, with answer the questions the pre-match today. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Your first. Selamat pagi Coach Shin, saya Adi dari bola.com Indonesia. Coach, timnas senior kita kalah lawan Thailand di Piala AFF di final. Sekarang timnas U23 bertemu di semifinal SEA Games. Apa pelajaran yang Coach petik ketika timnas kita kalah di Piala AFF untuk kekalahan itu supaya tidak terulang lagi di semifinal? Lalu pertanyaan yang kedua, apakah ada pemain yang absen untuk lawan Thailand? Bagaimana soal Sadil dan Bagot? Apakah keduanya bisa bermain atau keduanya akan absen sepanjang SEA Games ini termasuk di final? Thank you. Không ai hỏi em hỏi. Không, từ từ giao dịch nữa. Indonesia senior national team lost against Thailand in Suzuki Cup last December, and we are here today facing them once again with under 20 team today. How is Coach Shin going to play the match to win this time? And is there any player in Indonesian national team that is not going to play against the match tomorrow? And what's the situation with your player Sadil and Elkan? Are they going to be unavailable for the match all the way to the final? 제가 스리컵도 이제 경험을 했고 이제 C게임도 처음으로 또 경험을 하고 있는데 와서 보니까 태국, 베트남, 말레이시아, 인도네시아 이 네 팀이 가장 유력하게 많이 붙지 않나 생각을 하고 있고, 또한 태국한테 스위프에서 졌지만은 또 이번 23세 대회는 또 다르게 볼 수 있는 상황이라고 저는 생각하고 있습니다. 스위컵은 졌지만은 이번 23세 대회는 어떻게 우리가 상대를 이길지에 대해서는 많은 준비도 하고 있고 하기 때문에 경기장에서 직접 보시면 될 것 같고, 사딜과 엘카는 현재까지도 잘 모르겠고, 사딜은 오늘 도착하기 때문에 내일 경기에는 어떤 식으로든 출전을 할 수 있지 않을까 그렇게 볼 수 있습니다.
Coach Shin sudah punya pengalaman AFF Suzuki Cup dan itu pertama kali, dan SEA Games kali ini pun ya pertama kali. Setelah begitu Coach Shin berpengalaman kedua turnamen ini, memang Thailand, Vietnam, Malaysia dan Indonesia, keempat tim ini yang memang selalu menjadi saingan berat. Memang kami kalah lawan Thailand saat AFF Suzuki Cup, tetapi situasi kali ini berbeda. Ini turnamen U23. Dari kami pun memang banyak persiapan untuk kemenangan lawan Thailand. Jadi bisa saksikan langsung di pertandingan besok. Untuk Elkan belum tahu, dan Sadil hari ini akan sampai di Vietnam. Jadi mungkin saja Sadil bisa dibandingkan besok. As head coach of Indonesian national team, I did experience Suzuki Cup for the first time back in December last year, and here I am today participating in the SEA Games for the first time. Going through these two tournaments, I realized that in many cases of the tournament being happening in this region, there are 4 teams, namely Thailand, Vietnam, Malaysia, and Indonesia. They happen to be in the top 4, competing against each other competitively many times. Yes, we did lose against Thailand in Suzuki Cup. However, this time will be totally different. That's what I believe. And therefore we are preparing ourselves to win the match against Thailand. Sadil, our player Sadil, I'm expecting him to arrive here today. However, I do not know about Elkan, his availability yet. Trả lời cho câu hỏi của phóng viên Indonesia về cái việc mà đội tuyển Indonesia đã từng thi đấu với Thái Lan ở Suzuki Cup năm 2021 và đã có trận thua, cũng như cái việc bổ sung các cầu thủ cho đội tuyển U23 Indonesia trong cái giải lần này, và qua cái trận đấu năm 2021 trong giải Suzuki Cup thì ông đã rút ra được điều gì và có những điều chỉnh gì trong cái trận đấu chiều ngày hôm nay. Ông nói rằng là hiện tại thì cái giải SEA Games lần này vào vòng bán kết thì có 4 đội Thái Lan, Indo, Malai và Việt Nam. Thực ra thì những cái đội này trong khu vực các giải đã gặp nhau rất là nhiều lần. Lần trước thì đã gặp nhau trong cái cấp độ quốc gia cũng như là U23. Tuy nhiên thì trong cái giải lần này thì mọi thứ sẽ khác, sẽ có rất nhiều cái sự thay đổi của đội tuyển Indonesia trong lần này, cũng như cái việc mà lần trước thì là có cái kết quả không tốt cho đội tuyển Indonesia. Tuy nhiên thì lần này ông sẽ cố gắng sẽ thay đổi và sẽ giành chiến thắng trước tuyển Thái Lan. Các đội tuyển không còn lạ gì nhau trong các lần gặp nhau nữa. Còn nói về cái cầu thủ bổ sung ấy, thì ông cũng nói là hiện tại tôi cũng chưa biết, không theo thông tin nắm được thì hôm nay có thể cầu thủ sẽ sang. Tuy nhiên thì cũng chưa biết là anh ta có thể tham dự trận đấu ngày mai được hay không. Đó là phần trả lời của ông huấn luyện viên trưởng của tuyển Indonesia. Asnawi nggak main, mungkin Asnawi nggak main, mungkin the best choice untuk ganti Asnawi adalah Rio Fahmi. Mungkin Coach Shin tahu ketika Rio Fahmi di pertandingan pertama banyak menerima kritik, tapi jelang laga melawan Thailand, bagaimana Coach Shin mungkin punya masukan atau treatment khusus kepada Rio Fahmi untuk mengangkat semangatnya agar setidaknya level permainannya lebih meningkat lagi daripada permainan dia ketika lawan Vietnam. Yang kedua, tentang bagaimana
kemungkinan pertandingan diselesaikan lewat lebih dari 90 menit atau bahkan sampai adu penalti. Kesiapan tim menurut coach Shin bagaimana untuk itu? Terima kasih. English, okay. About the first. Pertanyaan kedua tentang kemungkinan laga diselesaikan lebih dari 90 menit, artinya harus bermain dengan extra time or penalty kick. Itu bagaimana Coach Shin menjelaskan tentang kesiapan tim untuk siap bermain lebih dari 90 menit. Terima kasih. Asnawi won't be available for the match tomorrow, and your potential replacement could be Rio. And I saw him play in the match against Vietnam, and he didn't seem to be playing quite well. Any advice to your player Rio? And semi-final match, after 90 minutes, if the winner is decided, you could go all the way to penalty shootout. Have you done any preparations and any plan for How ready the team for the final? extra time and penalty shootout? 내일 경기는 아스나에 뛰지 못합니다. 경고 누적으로 뛰지 못하고 대체 자원으로 니오 선수가 있는데 니오 선수가 첫 경기는 생각보다는 안 좋았지만은 그래도 교체로 나오면서 상당히 자기 몫을 충분히 잘 해주고 있다고 생각합니다. 경기력이 많이 올라오고 있고 내일 선발 명단에서는 어떻게 나갈지에 대해서는 아마 내일 경기가 나와서야 알 수 있을 것이라고 보면 되겠습니다. 그리고 두 번째 질문에 있어서는 우리 또한 체력이 많이 고갈되어 있는 상태고 태국도 체력이 많이 다운되어 있는 상태이기 때문에 두 팀 모두 연장 가기 전에 90분 안에 어떻게든 경기를 끝내기 위해서 노력할 것입니다. 그렇지만 그렇지 않고 연장 가고 승부차기까지 간다는 가정하에 모든 것은 우리가 잘 준비하고 있습니다. For our tomorrow's match, Asnawi is suspended, so he won't be available. He won't be taking any part of the match. My player Rio could replace him. Yes, when he played his first match against Vietnam, he wasn't so good. However, when I played him after that as a second half substitute, he was getting better. And about our starting 11 players, you will only be able to find out at the stadium tomorrow. About the second question, we are tired, and I believe Thailand players are tired as well. I believe both teams will try hard to finish the match within 90 minutes. However, if extra time will happen, I am prepared for that. Untuk Asnawi memang tidak bisa dimainkan untuk pertandingan besok karena ada akumulasi kartu kuning. Dan memang sebagai pengganti memang ada Rio, dan pemain Rio ini performa pertandingan pertama lawan Vietnam itu tidak begitu baik, tetapi setelah itu pertandingan berikutnya itu performa semakin naik dengan adanya diganti babak kedua setiap pertandingan. Untuk besok Rio masuk ke starting atau tidak mungkin bisa saksikan langsung di lapangan besok. Untuk pertandingan kedua, memang kami pun fisiknya sudah capek. Thailand pun seperti itu. Kedua tim pastinya akan berusaha
agar pertandingan selesai sebelum lewat menit ke-90. Tetapi juga kami sudah siap walaupun masuk ke babak perpanjangan waktu. Trả lời câu hỏi của phóng viên về cái lực lượng cầu thủ của đội Indonesia trong trận đấu ngày mai, cũng như dự đoán của ông về cái tình hình trận đấu ngày mai, thì ông nói là hiện tại thì bên phía Indonesia có một cầu thủ không đủ điều kiện để tham dự trận đấu ngày mai. Các cầu thủ mà của ông thể hiện ở trên sân trong cái trận đấu, các trận đấu vòng bảng này, thì các lực lượng dự bị lúc đầu còn có một số cái trục trặc, tuy nhiên khi mà được thay người vào hiệp 2 thì các cầu thủ thi đấu rất là tốt và đã thể hiện được cái khả năng của mình trong cái trận đấu. Nói về cái đội hình ra sân ngày mai thì ông nói là đội hình ra sân sẽ được quyết định vào ngày mai trước trận đấu, và các bạn sẽ có thông tin đầy đủ khi mà trận đấu ngày mai bắt đầu. Dự kiến về cái trận đấu ngày mai thì ông có nói là đây là một trận đấu sẽ rất là căng thẳng và khó khăn cho cả hai đội, và quan điểm của ông nghĩ là hai đội sẽ cố gắng giải quyết trận đấu trong vòng 90 phút. Đó là những cái nhận định của ông huấn luyện viên trưởng của đội Indonesia về trận đấu ngày mai. Huấn luyện viên của Thái Lan có từng đánh giá là U23 Indonesia mới là đội bóng mạnh nhất đối với lại đội tuyển Thái Lan chứ không phải là Việt Nam. Vậy thì ông nghĩ sao về vấn đề này, và ông đánh giá như thế nào về sức mạnh của đội Thái Lan ở SEA Games năm nay? The head coach under 23 of Thailand said that Indonesia under 23 team is the strongest team in this tournament, and he said that this is the biggest opponent for Thailand in this tournament. How do you think about that, and how do you think about the team of Thailand? 태국 감독이 우리 팀을 칭찬해줘서 너무 감사하고, 저는 뭐 그렇게 생각하지 않고, 지금 현재 동남아시아에서는 태국이 가장 좋은 팀이다. 태국, 베트남 가장 앞서가는 팀들 중에 하나다고 저는 생각하고 있고, 우리 인도네시아는 그 다음으로 후발 주자인데 지금 현재 우리가 열심히 잘 따라가고 있다 생각합니다. 그래서 내일 또한 우리가 지금 하던 모습대로 열심히 최선을 다하면 좋은 경기 기회가 가져올 수 있을 것이라고 보고 있고, 태국 팀 또한 상당히 좋은 팀이기 때문에 1%의 방심 없이 오늘도 잘 준비할 수 있게끔 노력하겠습니다. Terima kasih. Pertama memang ada pujian dari pelatih Thailand. Tetapi Coach Shin tidak berpikir seperti itu. Masih sampai saat ini Thailand dan Vietnam yang tim terbaik di Asia Tenggara. Nah, setelah itu baru Indonesia. Jadi kami sedang kejar agar kami pun dapat menjadi tim yang baik seperti mereka. Tetapi pastinya kami bisa mendapatkan hasil yang baik jika berusaha semaksimal mungkin untuk pertandingan besok. Tetap tim Thailand itu tim yang baik, jadi kami 1% pun tidak boleh melengah sama sekali. I'm going to first of all I'm going to have to say thank you to the
Thailand head coach for the compliment. However, I don't agree with him. I think in this region, Thailand and Vietnam are the strongest teams, with Indonesia team trying to catch up. In terms of catching up, we've been doing well, and therefore, as long as we do our best tomorrow, I strongly believe that we will have a good match tomorrow. I think, like I said before, Thailand a very good team, and therefore we want Indo thua take Việt Nam 3-0 3 nhỉ? preparation and 0-3. the match tomorrow lightly. Trước hết là xin bày tỏ sự cảm ơn đối với là nhận xét của huấn luyện viên trưởng ông Polking của đội U23 Thái Lan. Tuy nhiên thì cá nhân tôi thì tôi không nghĩ đó là một cái sự thật. Theo tôi đánh giá thì hai đội tuyển Thái Lan và tuyển Việt Nam là hai đội rất là mạnh trong cái giải lần này. Về bản thân quan điểm của chúng tôi về đội tuyển Thái Lan thì tôi nghĩ rằng đây là một đội bóng rất là tốt, có cái sự tổ chức tốt. Tuy nhiên thì trong trận đấu ngày mai ấy, thì chúng tôi sẽ cố gắng hết sức, nỗ lực hết sức, và tôi nghĩ là chúng tôi sẽ cố gắng có cái sự chuẩn bị tốt nhất để tự tin bước vào cái trận đấu bán kết ngày mai. Xin cảm ơn. One more, okay? Coach, waktu babak grup dari grup B yang di 6 tim, semua ingin ketemu Indonesia, walaupun Thailand dan Malaysia ingin ketemu Indonesia karena mereka menghindar dari Vietnam tuan rumah. Nanti ya, oke. Waktu babak grup B ini Thailand dan Malaysia ingin sekali ketemu Indonesia di semifinal, dan ternyata akhirnya kita ketemu Thailand. Nah, di babak final nanti juga Malaysia dan Vietnam pengen ketemu Indonesia di final, karena Vietnam pengen main lagi lawan Indonesia, dan Malaysia kemarin saya ngobrol sama pelatihnya, dia ingin final lawan Indonesia karena akan sangat bergengsi. Jadi banyak tim yang pengen ketemu Indonesia di semifinal dan juga di final. Coach Shin gimana tanggapannya ketika sejak babak grup Thailand sama Malaysia ingin banget ketemu Indonesia di babak semifinal, dan juga di hari ini semifinal Malaysia dan Vietnam juga pengennya lawan Indonesia di final. Banyak klub yang pengen lawan Indonesia. Many clubs will want to play with Indonesia. Many teams. What does Coach Shin think about the fact that all the teams in Group B wanted to meet Indonesia if they make it to the semi-final? And the reason was obviously because Vietnam is Host. they are the host, and therefore there are a lot of pressure. And also in the final match, Vietnam team seem to be wanting to meet Indonesia again. Also and Malaysia also the same. If they make it to the final, they want to meet Indonesia rather than any other team. So what does Coach Shin think about that? 뭐 감독들 입장에서는 어느 팀 만나고 싶다 이런 생각들은 다 하고 있을 거라고 저는 생각하고 있습니다. 그렇지만 경기 결과가 순간순간 어떻게 바뀔지 모르기 때문에 그건 본인들의 생각이고, 저는 결승전에 어느 팀이 올라온다 이런 가정을 떠나서 우리가 당장 내일 있을 태국전을 잘 준비해서 이기고 난 다음에 결승전에는 뭐 베트남이 되든 말레이시아가 되든 어느 팀이 올라오든 생각 없이 내일 한 경기에만 모든 것을 다 갖추겠습니다. Nghiêm túc đi.
Memang dari pihak pelatih bisa saja bicara seperti itu, mau bertemu dengan tim mana, mau bertemu dengan tim ini, tim itu. Tetapi kami tidak, kita semua tidak tahu hasil pertandingan nanti seperti apa. Jadi tetap aja itu pendapat mereka dan keinginan mereka. Kalau coaching sendiri sebenarnya tidak berpikir di final ingin bertemu siapa, tetapi lebih fokus pertandingan besok. Jadi siapapun yang lolos di final atau siapa yang bertemu dengan kami, ya, sebenarnya daripada pikir itu ya lebih penting kita fokus dan menuangkan 100% kepada pertandingan besok yang akan datang. As a head coach, you could say you want to meet this team, you want to meet that team in particular stage of the tournament. You're totally free to share your opinions as head coach. However, the result of the match can change in a split of the second, and therefore that's totally purely nothing more than just what they think. For me, who's going to be in the final up against us, rather than thinking about who's going to be in the final up against us, we will only focus on the match tomorrow against Vietnam and get the best result possible, and then think about the final later on. So 100% focus on match tomorrow. Trả lời về cái hai vấn đề về việc đánh giá các đối thủ của bảng B tại cái trận lượt trận thi đấu bán kết lần này, cũng như là cái việc mà các cái đối thủ mà Indonesia có muốn lựa chọn, muốn gặp trong cái trận chung kết, thì ông nói là tất cả các cái việc mà sẽ được thể hiện, tức là sẽ được quyết định vào ngày mai sau trận đấu. Hiện tại thì đánh giá về các đội tại bảng B lần này thì ông nói các đội ở bảng B có chất lượng chuyên môn tốt. Tuy nhiên thì Indonesia cũng không chưa nghĩ nhiều đến cái việc sẽ phải thi đấu trận chung kết như thế nào, mà là trước hết là cần tập trung 100% sức, tập trung 100% khả năng cho cái trận đấu ngày mai để đạt được cái kết quả tốt nhất. Sau đó thì sẽ có một cái kế hoạch cụ thể cho cái chiến lược chiến dịch của các trận đấu chung kết. Okay, thank you. Okay, good luck. Vâng, như vậy là buổi họp báo của các thủ U23 Indonesia đã kết thúc và chúng ta sẽ đến ngay sau đây là sẽ là buổi phần họp báo của huấn luyện viên Polking bên phía U23 Thái Lan. Đang livestream không ra được quay luôn. Xin em hỏi tiếng Việt luôn. 3-4 câu. Lỡ nhiều quá. Anh ơi, đấy, có chai nước không? Được rồi. Ngay sau đây chúng ta sẽ đến phần họp báo của huấn luyện viên Polking bên phía các U23 Thái Lan.
Thưa ông, Thái Lan cần đến trận thắng Lào ở lượt cuối cùng để đứng nhất bảng để gặp Indo ở bán kết. Ông có hài lòng với đối thủ ở bán kết này không? Thailand need the last game victory against Laos and to be the top of the group D, and I am satisfied with the opponent in this group. I think at that stage, when you arrive at the semi-finals, it really doesn't matter who's the opponent. I mean, now I believe all the 4 teams are strong teams, and they are all fighting for the gold medal. And I don't believe that there you can have a choice or a better choice. I really believe it doesn't matter too much. But for us, was important that we wanted to stay here, stay in the stadium where we are playing already, or where we played 4 matches, to stay here in the hotel, to not change the logistics, to not drive for 4 hours. And in that case, we would face Vietnam, then where they play the 4 games. I believe that can be a better choice, let me say, to stay where we are all the time. ทางสื่อเขาได้ถามมาโน่ว่าแน่นอนเกมสุดท้ายเราต้องการชนะเพื่อจบอันดับที่ 1ของกลุ่มแล้วก็เจอกับอินโดนีเซียในรอบรองนะคิดว่าพอใจกับคู่ต่อสู้ไหมนะในรอบรองมาโน่ก็บอกว่าผมมาถึงรอบรองแล้วก็ไม่ได้สำคัญนะว่าเจอใครนะเพราะว่า4ทีมที่เหลือก็เป็น4ทีมที่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสำคัญมากกว่าคือการที่เราได้จบที่ 1ของกลุ่มแล้วก็ได้อยู่ที่เดิมนะไม่ต้องเดินทางไปไกลเพื่อที่จะแข่งสนามอื่นนะและสนามนี้เราก็ได้เล่นมาแล้วก็4 นัดแล้วก็อยู่ที่นี่แทนที่จะต้องไปเดินทางไปเจอคู่ต่อสู้ที่เขาได้เล่นสนามของเขามาแล้วเหมือนกันนะแล้วก็ระยะทางไกลด้วยเพราะฉะนั้นสำคัญสำหรับเราที่จะได้อยู่ที่เดิมนะแล้วก็ได้เล่นรอบรองครับ Để đi đến cái trận chung kết và giành cái chức danh vô địch của cái giải bóng này thì không quan trọng là đối thủ nào, như tôi đã chia sẻ với các bạn trong những lần trước, và dù đối thủ nào thì các bạn cũng phải chiến đấu hết mình để đạt được cái mục tiêu là giành huy chương vàng ở cái giải lần này. Tôi nghĩ là Thái Lan là một đội bóng mạnh, là một tập thể mạnh, một tập thể đoàn kết, có tinh thần thi đấu tốt, và chúng tôi đã thi đấu ở Nam Định này 4 trận, đã quen với những cái môi trường ở đây, các cái điều kiện sinh hoạt cũng như là thi đấu ở đây, và tôi nghĩ là việc lựa chọn để mà thi đấu trận bán kết ở đây và cái cơ hội mà chúng tôi có được để thi đấu ở trận bán kết ở Nam Định là một cơ hội tốt, một cái điều kiện tốt và tạo cái động lực cho các cầu thủ của chúng tôi thi đấu. ถามพี่เอ็กกับคุณมาโน่ครับนักเตะของเราเริ่มตอบสนองแนวทางการเล่นของมาโน่ในหลายๆคนนะครับนักเตะชุดนี้ถือว่าเป็นอนาคตของทีมที่จะไปอุซเบกิสถานหรือเปล่าครับแล้วก็อีกเรื่องครับพี่เอ็กในรอบรองเราเจอกับอินโดในซีเกมมา6 ครั้งครับเราชนะรวดเลยแล้วก็มี5 ครั้งครับที่เราไปถึงแชมป์ตรงนี้ถือว่าเป็นรางดีของทีมชาติไทยไหมครับพี่เอ็ก Okay, many of the players now, of course, with not much time to train, but you managed to get them to play the way that you want. Are they the future now for the Thailand team? And of course, the second question is, we faced Indonesia now 6 times in the semi-final. 5 times we went to win in the final, and of course, all the times we went to the final. Is that a good sign for Thailand? I believe these are just numbers now. I think you always have to see when it happens, how was the situation of the teams at that time. I believe that it's quite different now, because I really believe that generation from Indonesia is the strongest one. As you can see, they are already playing in the first team with that young boys.
So I believe that will be more difficult than before. But yeah, we have good players. We played 2 very good matches in the group stage where we play with our strongest players, and we hope that we can just repeat that performance in that way. And then of course it's only one game. Everything is possible in that game. ก็แน่นอนผู้เล่นของเราก็เป็นผู้เล่นที่ดีแล้วก็ทำผลงานได้ดีก็เป็นอนาคตที่ดีของทีมชาติแน่นอนนะแล้วก็ส่วนของสถิติของการที่เจออินโดนีเซียมันไม่ได้สำคัญนะเพราะว่ามาโนเชื่อว่ายุคนี้ทีมผู้เล่นของอินโดเป็นยุคที่มีอนาคตที่ดีมากแล้วเป็นยุคที่แข็งแกร่งมากเพราะว่าหลายๆคนก็เล่นในชุดใหญ่ด้วยนะผู้เล่นที่เขาเล่นในชุดซีเกมครั้งนี้เล่นมาก่อนในชุดใหญ่หลายๆคนเลยแล้วก็ทำผลงานได้ดีเพราะฉะนั้นเขามีความเข้าใจกันที่ดีแล้วก็เล่นกันเป็นทีมได้ดีนะแล้วก็กำลังมีทัวร์นาเมนต์ที่ดีซึ่งสำหรับเราแล้วมันจะเป็นเกมที่ยากกว่าที่ผ่านๆมาแน่นอนแต่ว่าเราก็หวังว่าเราจะสามารถเล่นด้วยฟอร์มที่ดีของเราที่เราทำมาในรอบแบ่งกลุ่มได้ในเกมนี้นะครับ Ông sẽ có kế hoạch gì nếu mà tiếp tục chuẩn bị cho các đội Thái Lan trong tương lai, và trong cái lịch sử gặp nhau thì trong các cái trận bán kết ấy thì đội tuyển Thái Lan trong 6 lần gặp nhau thì Thái Lan đã giành 5 lần chiến thắng. Như vậy là ông có nghĩ rằng đó là một cái lợi thế cho cái đội tuyển U23 Thái Lan bước vào trong trận đấu ngày mai hay không? Thì ông nghĩ rằng là Thái Lan là một tập thể tốt, có rất nhiều cầu thủ có chất lượng chuyên môn tốt. Ngoài ra thì cái việc mà thi đấu với đội tuyển Indonesia cũng là một cái trận đấu rất là khó khăn, vì như các bạn đã biết là Indonesia là một đối thủ rất là mạnh, có rất nhiều cầu thủ trẻ, tài năng, cũng như là cái sự bổ sung của các cầu thủ có chất lượng. Trận đấu ngày mai sẽ là một cái trận đấu hoàn toàn khác. Đây là một trận đấu sẽ rất là khó khăn như cái dự kiến các bạn của chúng tôi. Tuy nhiên thì như các bạn đã biết về cái đội Thái Lan cũng có rất nhiều các cầu thủ có chất lượng và có một cái sự có một đội hình đầy đủ trong trận đấu ngày mai. Chúng tôi đã có một cái sự chuẩn bị rất là tốt cho các cầu thủ và hy vọng là ngày mai các cầu thủ sẽ đạt cái phong độ cao và có màn trình diễn tốt và đạt một cái kết quả tích cực sau trận đấu ngày mai. Ông nghĩ đâu sẽ là cái nhân tố và đâu sẽ là cái yếu tố quan trọng nhất để ông tự tin rằng là Thái Lan có thể đánh bại Indonesia ở trận bán kết này? What do you think the most factor for you to defeat Indonesia by tomorrow game? Look, I believe the strength of Indonesia is very clear the time that they are together. I mean, they have a lot of time to prepare. They are a very aggressive team, a very offensive team, and they play well as a team. I don't believe that we should say one specific player. They have enough good players, but what I can see is they are a good unit. Let me say they play really united. They really go together. They press good. They have a good physical condition, and they are again very long now with a good preparation. I think as a team, they are strong. ข่าวถามถึงจุดแข็งของทีมอินโดนีเซียในชุดนี้นะมาแล้วก็บอกว่าเป็นทีมที่ดีเพราะว่าเป็นกลุ่มที่ดีนะหมายว่าเป็นทีมที่เตรียมทีมกันมานานนะแล้วก็เล่นด้วยความเข้าใจกันแล้วก็เล่นบอลหนักเล่นบอลลุกมีการวางแผนที่ดีมีระบบที่ดีนะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีใครที่แบบว่าเด่นเป็นพิเศษแต่ว่าจุดแข็งของเขาคือการที่เล่นด้วยกันได้เป็นทีมที่ดีมากกว่านะสำหรับอินโดนีเซียนะĐội tuyển U23 Indonesia là một đội tập thể mạnh, có cái sự gắn kết, có các cầu thủ rất nhiều cầu thủ có chất lượng và họ chơi phòng ngự cũng khá là tốt. Các cầu thủ Indonesia có cái thể chất và cái sự chuẩn bị khá là công phu trong trước khi bước vào cái giải lần này. Tuy nhiên với cá nhân tôi thì tôi nghĩ là chúng tôi sẽ có những sự chuẩn bị và có những kế sách cụ thể để đối đầu với đội tuyển Indonesia trong trận đấu chiều ngày mai đạt những kết quả tốt nhất. Thưa ông, Thái Lan đến dự giải lần này với những nhân tố rất là mới, những cầu thủ
thi đấu ở nước ngoài và chưa bao giờ xuất hiện trong bóng đá Thái Lan, khác với Indo là có những cầu thủ đã từng xuất hiện ở các giải đấu trước đây. Thì cái việc tuyển chọn các cầu thủ khi mà ông đưa qua đây là do chính ông tuyển chọn hay là ông được ai trợ giúp vì kêu gọi những cầu thủ ở nước ngoài về thi đấu? Different from Indonesia and Thailand with a new player and playing from overseas, the overseas league. So that player you select or you are helped by the others. Can you mình có thể nói rõ câu nào? Dạ, ví dụ như là Ben David, Patrick Gustafsson, những cầu thủ đó ông đã coi họ thi đấu trước hay chưa? Have you ever seen the player play before? Yeah, we believe that is important. I said that about the first team already. That the players in this region, in Thailand, Vietnam, Indonesia, that they try to play overseas where they can face stronger leagues and where they can grow as a player, where they can grow as human beings, also to having a little bit more difficult time than being at home. I really believe that helps. And you see also if Indonesia play with the right back, and Ashavi, he's playing in Korea and he's being one of the best players. We are also happy that he's back. But with Ben Davies or Patrick or William or Jonathan, the players that we have, some of them they never played in Thailand before. Some of them are playing in Thailand now. They came as a half-time, but Ben Davies is playing all his career already in England. That is a totally different life, totally different school of football, and I believe that the balance is good for the national team. It's good to have players playing overseas and make the balance with the players playing in Thailand. What is good for me as a coach, of course, that is the players that are in Thailand, I can scout it better, because then we know them better, we see them every week. And but the balance is good for the team. It's always good to have some players with a different experience. ข่าวแล้วถามถึงผู้เล่นที่เล่นอยู่ลีกต่างชาตินะคิดว่าเป็นยังไงแล้วก็มีบาลานซ์หรือว่ามีส่วนช่วยให้มาโน่ได้ทำทีมได้ดีหรือเปล่าครับในซีเกมในครั้งนี้แล้วก็เคยได้เห็นฟอร์มมาก่อนหรือเปล่าผู้เล่นอย่างเป็นเดวิสที่เล่นอยู่ต่างประเทศในอังกฤษนะแล้วก็มาโน่ก็บอกว่าแน่นอนนะผู้เล่นต่างชาติก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทีมมีความแตกต่างนะอย่างเช่นทีมอินโดนีเซียเบอร์14 อัลซาเวที่เล่นแบ็คขวาที่เล่นต่างประเทศนะในลีกเอเชียก็เล่นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีในชุดนี้ของอินโดนีเซียนะนัดนี้ก็โดนแบนไปนะครับแต่ว่าสำหรับเขาแล้วก็เป็นผู้เล่นที่ดีแล้วก็สามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมอินโดได้เช่นเดียวกับเรานะอย่างผู้เล่นอย่างเป็นเดวิสหรือว่าผู้เล่นคนอื่นที่ได้อยู่ในลีกต่างประเทศแน่นอนก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขาได้พัฒนาได้ดีขึ้นเพราะว่าลีกต่างประเทศที่เขาเล่นมันก็เป็นลีกที่แข็งกว่านะแล้วก็ได้ประสบการณ์มากกว่าได้นำประสบการณ์ใหม่ๆเข้ามาแล้วก็มาบาลานซ์กับทีมให้ได้สมดุลมากขึ้นนะซึ่งจุดนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะสำหรับผู้เล่นนะครับ Giống như các quốc gia khác, bao nhiêu ở Việt Nam hay Indo, các quốc gia khác thì rất là muốn có những cái cầu thủ của mình được sang các cái giải bóng đá, các cái giải league cao hơn để thi đấu, để tích lũy được kinh nghiệm, để phát triển, có khả năng tốt hơn khi được va chạm các cái giải đấu lớn, ví dụ như Ả Rập và Hàn Quốc. Đối với hai cầu thủ William và Jonathan thi đấu hàng tuần, tóm lại có những vấn đề là đối với các cầu thủ thi đấu ở các giải đấu cao hơn thì họ sẽ có kinh nghiệm hơn, có môi trường thi đấu tốt hơn, và cái khả năng của họ sẽ giúp ích rất là nhiều cho cái việc cho các chiến dịch của đội tuyển cũng như là của bản thân tôi là huấn luyện viên. Như vậy thì ở trong đội dự SEA Games lần này thì có nhiều nhân tố mới, vậy ông đã chấm được cầu thủ nào để chuẩn bị cho giải vòng chung kết U23 sắp tới cũng như là vòng loại Asian Cup? Anh nói chứ, anh hỏi câu tournament and handle
have you ever chosen any player for under 23 champion and ASEAN Cup? It's a bit different, different tournament. I mean, with the SEA Games here, we still have 3 players that you can play over, and then when we come back, we straight have to go to Uzbekistan. But then the first team is also going to the qualifiers, and I will go with the first team, and then we will have another coach for the under 23, and he will then take the decision. ข่าวได้ทางผู้เล่นชุดนี้นะแล้วก็ที่จะสานต่อไปในเอเชียนคัพด้วยนะที่อุซเบกิสถานว่าจะทำกันยังไงหรือว่าเลือกผู้เล่นกันยังไงนะมันก็บอกว่าแน่นอนเขาก็คงได้มอบหมายให้มาคุมทีมชุดนี้นะสำหรับซีเกมส์แต่ว่าพอซีเกมส์จบลงเราก็ต้องไปเอเชียนคัพควอลิฟายเออร์แบบชุดใหญ่เลยนะที่อุซเบกิสถานซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับU23แต่ว่ามาโน่เองก็ดูในชุดใหญ่นะครับชุดU23ก็จะเป็นโค้ชข้างอื่นนะครับที่ดูนะครับ Khác với cái giải SEA Games là các đội tuyển được thi đấu với 3 cầu thủ ở trên lứa tuổi 23, thì các cái giải tiếp theo bản thân chúng tôi cũng đã có dự kiến, tất nhiên là thông qua cái giải lần này thì chúng tôi sẽ có nhiều cái sự đánh giá và nhìn nhận. Tuy nhiên là để mà chuẩn bị cho cái tham dự các cái giải tiếp theo như ASEAN Cup hay giải U23 châu Á thì chúng tôi sẽ có cái sự chuẩn bị, và tôi nghĩ là lúc đó chúng tôi sẽ có cái đội hình mạnh nhất, đội hình tốt nhất để tham dự các cái giải này đấu rồi. Trước em trước tháng. Bom dia, Sr. Tenho duas perguntas. The first, before this, you always praise, you always have a good opinion with Indonesia national team. You say as the greatest and the best your rival in this tournament. But many other people say also we are not yet in the AFF level with the same team in this tournament. And then also, how do you think about that opinion? Many other people say we are not yet in the AFF level. Also, our coach avoid playing extra time, also penalty kick. They want to finish it in 90 minutes. And the last this is maybe the second time in a year you play with Indonesia in knockout phase. Last you played in Singapore without the spectators. Maybe tomorrow there's many spectators for the both country coming to Namdin. So how do you feel about the football is coming back to normal again? Yes, definitely it's coming back to normal. It's been really nice to see the atmosphere of the stadium here in Namdin. All the games that we play with full stadiums that make us proud as players, as coaches, because this is how it should be. It's always more beautiful to play in front of a lot of people. And look, about the opinion of your fans again, it's okay. We all have opinions. Maybe they are, I don't know, not really believing or they want to slow down. But again, I can only say my opinion as a coach. I watched the matches from Indonesia, and especially the last 3 matches, and I really believe that they play strong for that age. As I told you, they almost the same team was in the final of the Suzuki Cup. This is a lot of quality for me. And here, after the first match, they found themselves again, and they are playing good. But when I say that again, it's really my opinion. But at the same time, I also believe a lot in my team. I mean, we also play very good after the first match, and I hope it will be a good game for the spectators and a good game for football. Let me say. And about the extra time, I think no coaches in the world like to go to the extra time. We also would prefer to finish before, but if you have to go to the extra time, if you have to go for the penalties, it's because the game is being difficult for both, and then we have to take it how it is. โอเคนะข่าวถามถึงบอกว่าแฟนบอลหลายคนของทางอินโดนีเซียยังคิดว่าทีมไม่ได้ดีมากนะยังไม่ได้ดีถึงระดับที่
ที่ผ่านมาเดี๋ยวในถ้วยที่ผ่านมาถึงรอบชิงได้แล้วก็คิดว่ายังไงกับบรรยากาศในสนามตอนนี้ที่ก่อนหน้านี้ในซูบีครับเราไม่มีแฟนบอลที่สามารถเข้าไปดูได้แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นสนามที่บรรยากาศดีมีผู้เล่นแฟนบอลเข้ามาเต็มสนามนะคิดว่ายังไงเนี่ยแล้วก็คิดว่ายังไงที่เกิดเราต้องไปเล่นเอ็กซ์ตร้าไทม์ต่อหรือว่ายิงลูกโทษนะมันต้องบอกว่าก็ได้มันเป็นเรื่องที่ดีนะที่แฟนบอลได้เข้ามาเชียร์ฟุตบอลเต็มสนามฟุตบอลก็ควรจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะจะได้มีบรรยากาศที่ดีซึ่งแฟนบอลที่นี่ที่เวียดนามที่นอนดินนี่ก็มาเชียร์กันเต็มทำให้บรรยากาศมันสนุกนะแล้วก็ในเรื่องของเอ็กซ์ตร้าไทม์หรือว่ายิงลูกโทษนะถ้าเกิด เกมมันออกมาถึงตรงนั้นมันก็เพราะว่ามันเป็นเกมที่สูสีนะผู้เล่น2ทีมก็สูสีแต่ว่าแน่นอนก็อยากจะจบใน90 นาทีเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นเราก็พร้อมอยู่แล้วนะส่วนความคิดเห็นของแฟนบอลอินโดนีเซียที่คิดว่าทีมเขายังไม่ได้ดีเหมือนที่ผ่านมามันต้องบอกว่าสำหรับเขาแล้วความคิดเห็นของเขาคิดว่าทีมอินโดนีเซียเป็นทีมที่เล่นได้ดีมากแล้วในทัวร์นาเมนต์นี้แล้วก็มีผู้เล่นที่ดีความเป็นทีมที่ดีผลงานดีนะแต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็มั่นใจในทีมของเขานะคิดว่าผู้เล่นทีมชาติไทยตัวนี้หลังจากที่ผ่านเกมแรกไปเรากลับมาเล่นฟุตบอลได้อย่างที่เราต้องการแล้วก็มีความมั่นใจมากว่าเรามีดีพอที่จะผ่านเข้ารอบได้นะtrả lời câu hỏi của phóng viên về cái việc đánh giá cái trình độ và cái khả năng tiến bộ của các đội bóng khi tham dự cái trận bán kết lần này cũng như là cái việc mà cái kinh nghiệm của ông khi mà thấy rằng cái lượng khán giả tham dự cái trận đấu ngày mai sẽ rất là đông và cái điều đó ảnh hưởng đến cái tâm lý thi đấu của các đội hay không, cùng với việc là ông có nghĩ rằng sẽ giải quyết cái trận đấu ngày mai bằng hiệp phụ hoặc là các loạt đá penalty hay không, thì ông nói rằng là thực ra thì các đội cũng đã có rất nhiều sự tiến bộ và phát triển sau khi cái thời gian mà tập trung lại với nhau. Đánh giá về cái trình độ của các đội thì ông nghĩ là các cầu thủ mà trẻ thì càng được thi đấu nhiều thì càng có nhiều cái cơ hội để thể hiện mình cũng như là phát triển, hoàn thiện bản thân. Nói về cái lượng khán giả và cũng như là cái môi trường bóng đá ở Nam Định thì ông thấy rằng đây là một cái điều kiện rất là tuyệt vời, cái lượng khán giả rất là đông đến sân cũng như là cái không khí, bầu không khí trong và ngoài sân của ban tổ chức cũng như là của tất cả các lực lượng làm nhiệm vụ để làm cho cái môi trường bóng đá tốt hơn, các cầu thủ của mình được thi đấu trong cái điều kiện tuyệt vời như vậy thì có lẽ bóng đá sẽ rất là phát triển và các cầu thủ đều mong muốn được thi đấu ở trong cái áp lực như vậy. Đánh giá về cái việc trận đấu ngày mai thì ông nói là với cương vị một huấn luyện viên trưởng thì của bất kỳ một đội bóng nào cũng không muốn phải giải quyết một trận đấu bằng hiệp phụ hay là các cái đợt đá luân lưu đầy máy rồi, và ông hy vọng rằng là có thể giải quyết được trận đấu tất cả với cương vị là một huấn luyện viên thì tất cả các huấn luyện viên đều muốn giải quyết trận đấu trong vòng 90 phút. Thưa ông xây dựng đội Thái Lan ở giải này thi đấu thiên về kiểm soát bóng rất nhiều. Nhưng mà khi mà thi đấu kiểm soát đấy Thái Lan vẫn có những cái sai sót ở trong phòng ngự. Thì Indo là đội ông như ông nói có thể lực rất tốt, giống như Malai ở trận đầu tiên ông nói là thì những đội bóng có thể lực tốt thì có khả năng trừng phạt cái sai lầm ở lối chơi kiểm soát của ông tốt hơn những đội chơi như Việt Nam hay không? You view the team with a good ball possession, they keep the ball. However, the team make some mistake in defense, like the first game. And do you think that Indonesia team can punish you, or the other team can punish you when you make mistake in defense? Yes, sure. That's why you have to be better. You have to do better to avoid that kind of mistakes. But this, I think, is part of the development of a team. I mean, when you are in a tournament, you have to make mistakes to learn. We are here working very hard every day to try to help the player, to show in the videos again, to show what can you do better, what we do in that kind of case, why this happened, and to try to get better and better. This is part of the process of building a team and making a team better. And for that you have to do the mistakes first to learn. And I believe that we can do better tomorrow. ก็ทางด้านนักข่าวก็ได้บอกว่าเราเป็นทีมที่ดีนะเป็นทีมที่ครองบอลได้ดีและฟุตบอลครองบอลได้ดีแต่ว่าในขณะเดียวกัน
ที่ผ่านมาโดยเฉพาะในเกมแรกเราก็มีข้อผิดพลาดได้เห็นในเกมรับนะคิดว่าถ้าเกิดเรายังมีข้อผิดพลาดอยู่แบบนี้ในเกมรับทีมอย่างอินโดนีเซียหรือว่าทีมที่เราต้องเจอในรอบลึกๆเนี่ยจะลงโทษเราได้ไหมเขาบอกว่าแน่นอนนะเป็นทีมที่ดีซึ่งถ้าเกิดเรายังมีข้อผิดพลาดตรงนี้อยู่เราก็โดนลงโทษแต่ว่าสิ่งที่เราทำตรงนี้ก็คือเราพยายามปรับปรุงหรือว่าแก้ไขในจุดที่เรายังทำได้ไม่ดีซึ่งมันก็จะเป็นที่ต้องเรียนรู้เนี่ยฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วการที่เราจะสร้างทีมที่ดีได้เราก็ต้องเรียนรู้จากข้อผิดพลาดซึ่งข้อผิดพลาดของเรามันก็เกิดขึ้นมาในรอบแรกๆแล้วเราก็หวังว่าเราจะเรียนรู้จากข้อผิดพลาดตรงนี้แล้วก็สามารถแก้ไขทำได้ดีได้ในเกมถัดไปครับ Chắc chắn rồi, đã là cầu thủ đã thi đấu thì có lẽ là không ai có thể không mắc lỗi. Tuy nhiên thì cái việc mắc lỗi đó để cho các bạn nhìn thấy, các bạn rút ra cái bài học để cải thiện chính bản thân mình để phát triển hơn và có nhiều hơn cái khả năng trong các trận đấu tiếp theo. Thông qua những cái lỗi trên sân thì chúng tôi đã sửa lại cho các bạn, chúng tôi đã điều chỉnh lại trên sân tập thông qua hình ảnh cũng như là thông qua các trận thi đấu trực tiếp. Và đây cũng chính là cái quá trình để mà xây dựng một cái đội bóng tốt hơn, mạnh hơn. Các bạn có lỗi nhưng các bạn biết nhận ra cái điều đó và các bạn biết sửa lỗi của mình để hoàn thiện mình thì đây là điều tốt và có lẽ là tất cả các đội bóng đều như thế với cương vị huấn luyện và tôi hy vọng rằng là ngày mai đội bóng U23 Thái Lan sẽ không phải mắc những lỗi lầm đó sau những cái phần rút kinh nghiệm và sẽ chơi tốt trong trận đấu ngày mai. Xin cảm ơn. Thank you. Vâng, như vậy là phần họp báo của huấn luyện viên Polking cũng kết thúc video livestream này. Ngay trong chiều nay thì mình sẽ gửi đến các bạn những hình ảnh của buổi tập của hai đội U23 Indonesia và U23 Thái Lan trước trận bán kết tại sân Thiên Trường. Bây giờ thì mình xin phép được ngừng livestream đây. Xin chào và tạm biệt.